Video này là dành cho những ai mà mê ăn bánh mà không thích ăn nhân giống mình. Hôm nay mình có bánh gai, bánh cốm với cả bánh su xê không nhân. Ăn từ bánh cốm trước đi. Nó không nhân với cả nó cũng ít ngọt nữa. Bánh su xê thật ra là có mấy màu mình không biết các vị là vị gì đâu. Nhưng cái này thì có dừa và sợi ở trong ấy. Núng nính chưa? Ừm. Ăn ra cái màu đỏ nhá. Ừm. Màu tím. Bánh gai. Bánh gai nhà mình thấy nó không quá đen tuyền như kiểu là nhiều nơi mình ăn đâu. Nhưng mà thật ra là nhà mình mà làm bánh gai cũng ra cái màu này này chứ không ra màu đen hẳn đâu. Nó ngon. Nó dẻo, nó thơm. Nó không bị quá ngọt. Ngọt rất là nhẹ luôn.